Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong cùng con trai xuất hiện tại sân bay Thượng Hải để đi du lịch, làm cho cư dân mạng bùng nổ. Trong làng giải trí Hoa ngữ, cái tên Triệu Lệ Dĩnh luôn gắn với hình ảnh người phụ nữ mạnh mẽ, bền bỉ, luôn đặt hết mình vào công việc, còn Phùng Thiệu Phong, người bạn đời cũ của cô, lại gắn với nét lịch lãm, trầm ổn. Sau khi ly hôn, mỗi người một cuộc sống, một hành trình. Công chúng đã quen với việc họ hiếm khi xuất hiện chung. Thế nhưng vào một ngày đầu hè, sân bay Thượng Hải bỗng trở nên náo nhiệt khác thường. Những người có mặt tại nhà ga quốc tế hôm ấy đã chứng kiến một khoảnh khắc mà không ai ngờ đến. Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và con trai nhỏ cùng nhau xuất hiện, cùng làm thủ tục để đi du lịch. Không camera sân khấu, không ánh đèn hào nhoáng, chỉ có ba con người, một gia đình từng tan vỡ nhưng vẫn vì con mà giữ lại sự dịu dàng sau cùng. Khoảnh khắc ấy, với nhiều người, còn đẹp hơn bất kỳ bộ phim truyền hình nào mà họ từng đóng. Sân bay quốc tế Thượng Hải phố đông buổi sáng lúc nào cũng tấp nập, xe đẩy, vali, tiếng kéo bánh lạo xạo trên nền gạch, tiếng loa thông báo vang vọng. Nhưng trong sự ồn ào ấy, có một khoảnh khắc thanh thoát lạ thường khi một nhóm người nhận ra bóng dáng quen thuộc, mái tóc ngắn mềm mại của Triệu Lệ Dĩnh, dáng người cao thanh thoát của Phùng Thiệu Phong và một cậu bé nhỏ đang nắm tay cha. Ban đầu chỉ là vài tiếng xì xào, có phải Triệu Lệ Dĩnh không? Trông kia giống Phùng Thiệu Phong lắm. Con trai họ kia. Trong giới giải trí vốn chạy theo drama, scandal, những tin tức ồn ào về tình cảm hay chia ly, khoảnh khắc họ cùng nhau bình thản bước đi lại gây chấn động theo một cách rất đỗi nhẹ nhàng. Họ đang cùng xuất hiện như một gia đình. Triệu Lệ Dĩnh hôm đó không diện trang phục cầu kỳ như trên thảm đỏ. Cô mặc một chiếc áo thun trắng đơn giản, quần jean tối màu và khoác ngoài chiếc áo chống nắng nhẹ. Tóc buộc gọn sau gáy, khuôn mặt không trang điểm quá đậm, nhưng chính sự mộc mạc ấy lại khiến cô tỏa ra vẻ đẹp của một người mẹ mềm mại, tự nhiên, rất đời. Dù đeo khẩu trang, ánh mắt cô vẫn ánh lên sự ân cần khi nhìn con trai. Khi cậu bé kéo vali hơi nặng, cô khẽ cúi xuống chỉnh lại. Khi bé háo hức chỉ về phía máy bay bên ngoài cửa kính, cô mỉm cười theo ánh nhìn ấy. Có lẽ đã lâu rồi, công chúng mới được nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh như vậy, không phải minh tinh, mà là một người mẹ bình dị đang chuẩn bị cho ngày du lịch nhỏ của con. Phùng Thiệu Phong chọn cho mình một chiếc áo sơ mi xanh nhạt, quần tây thoải mái, phong thái nhã nhặn, dáng vẻ anh trầm hơn so với thời còn mặn nồng cùng Triệu Lệ Dĩnh, nhưng ánh mắt anh dành cho con vẫn ấm áp như cũ. Ở sân bay hôm ấy, anh đi ở vị trí sát cạnh con, tay giữ vững chiếc vali nhỏ của bé để tránh bé bị ngã. Mỗi lần bé xoay đầu lại hỏi, ánh mắt anh luôn sáng lên, trả lời nhẹ nhàng, con, chúng ta sắp đi rồi, đợi một lát. Bố sẽ bế con. Ngay cả những người từng chỉ trích anh sau ly hôn cũng phải thừa nhận anh là một người cha tốt. Không phải tình yêu nào cũng vĩnh viễn, nhưng tình phụ tử mẫu tử luôn trường tồn. Cậu bé nhân vật khiến sự xuất hiện của bố mẹ thêm ý nghĩa. Khoảng 5-6 tuổi, dáng nhỏ nhắn nhưng hoạt bát, mặc chiếc áo phông xanh dương và chiếc ba lô hình khủng long. Bé tung tăng chạy vài bước rồi lại quay đầu chờ bố mẹ. Đối với bé, có lẽ đây đơn thuần chỉ là một chuyến đi chơi với bố mẹ, nhưng với những người quan sát, đây là một bức tranh đẹp về tình yêu thương sau ly hôn, một minh chứng rằng hạnh phúc của trẻ con đôi khi chỉ cần đơn giản như vậy, được bố mẹ nắm tay cùng một lúc. Có một hình ảnh khiến nhiều người xúc động, khi cậu bé chạy hơi xa, Phùng Thiệu Phong gọi, chậm thôi con, cậu bé dừng lại, quay về phía bố mẹ. Lúc ấy, Triệu Lệ Dĩnh bước lên đứng cạnh bé, còn Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng kéo chiếc ba lô của con cho ngay ngắn. Ba người đứng gần nhau, nhỏ bé giữa không gian rộng lớn của sân bay. Khoảnh khắc đó, có người đã bật khóc, bởi nó khiến người ta nhận ra rằng ly hôn không có nghĩa là tan vỡ, ly hôn không có nghĩa là cắt đứt mọi yêu thương, ly hôn không có nghĩa là hai con người phải quay lưng mãi mãi. Có những mối quan hệ không còn là vợ chồng, nhưng vẫn có thể trở thành bạn đường của con. Nhiều người luôn tò mò vì sao họ quyết định cùng con đi du lịch. Câu trả lời có lẽ rất giản dị, vì con cần sự có mặt của cả bố và mẹ. Dù không còn sống chung, họ hiểu một điều, trẻ nhỏ cần cảm nhận được rằng mình vẫn có gia đình dù gia đình ấy đã đổi hình dạng. Đi du lịch chung là cách tạo kỷ niệm đẹp, bù đắp khoảng thời gian cả hai vắng con vì công việc, khiến con cảm thấy đủ đầy yêu thương. Đó là sự trưởng thành của những người làm cha mẹ. Không có tiếp xúc thân mật, không có khoảnh khắc tình cảm đôi lứa, nhưng giữa họ có những ánh nhìn bình thản, như hai người trưởng thành đã gác lại quá khứ, chừa lại sự tôn trọng cần có cho nhau. Một lần, khi con trai chạy về phía Triệu Lệ Dĩnh, bé suýt va vào người khác. Phùng Thiệu Phong vội đưa tay giữ lại. Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh nhẹ một giây, gật đầu cảm ơn. Chỉ một động tác, nhưng chứa rất nhiều cảm xúc. Cảm ơn vì cùng chăm sóc, cảm ơn vì vẫn là cha tốt, cảm ơn vì cùng bảo vệ con. Đó không còn là cảm xúc của đôi tình nhân, mà là cảm xúc của hai người đã từng yêu nhau, từng làm vợ chồng, và giờ cùng đứng cạnh nhau như những người bạn lớn của con mình. Tin tức lan nhanh, chỉ vài phút sau, paparazzi xuất hiện, nhưng khác với những lần bị chụp lén khác, lần này họ giữ khoảng cách, có lẽ cũng vì cảnh tượng ấy quá yên bình. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống chỉnh áo cho con trai, Phùng Thiệu Phong che tay lên đầu con để tránh ống kính. Dù không còn bên nhau, họ vẫn bảo vệ con bằng sự phối hợp ngầm hiểu mà bao năm trước họ từng chia sẻ. Đến quầy check-in,
cả ba đứng thành một hàng, con trai nắm tay mẹ, nhưng chân lại đứng sát cha. Sự gần gũi ấy cho thấy bé không cảm nhận sự chia rẽ mà người lớn thường tưởng tượng. Nhân viên sân bay nhận ra họ, nhưng vẫn giữ sự lịch sự, chúc ba người chuyến đi vui vẻ. Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, Phùng Thiệu Phong gật đầu, con trai vui vẻ nói, cảm ơn cô ạ. Chỉ một câu nói trẻ con, nhưng đủ khiến trái tim những người chứng kiến mềm đi. Trước cổng an ninh, Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống buộc lại dây giày cho bé. Phùng Thiệu Phong đứng phía sau, chăm chú nhìn từng cử động của hai mẹ con. Khi bé chạy lại phía bố, Triệu Lệ Dĩnh kéo chiếc vali nhỏ, còn Phùng Thiệu Phong bế con lên. Một hình ảnh rất đời, rất thật như chưa từng có sự chia ly. Khi loa gọi chuyến bay, họ đứng cạnh nhau, không ai nói điều gì lớn lao, không có nụ cười lớn, cũng không có sự ngượng nghịu, chỉ có sự bình yên. Con trai đặt tay lên cả hai người, mỗi bên một tay, và ba người bước qua cánh cửa. Vào khoảnh khắc bóng họ dần biến mất, có một sự tĩnh lặng lạ kỳ. Người ta nhận ra rằng tình yêu có thể thay đổi, nhưng tình thân thì không. Ly hôn có thể chia tay hai người lớn, nhưng không thể chia cách cha mẹ khỏi con. Một gia đình tan vỡ vẫn có thể tạo nên những khoảnh khắc đẹp như mơ. Chuyến du lịch hôm ấy không chỉ là chuyến đi của cha mẹ và con trai, nó còn là không ai trách móc, không ai lôi quá khứ ra làm tổn thương nhau, không giành giật, không phô trương, chỉ hành động thầm lặng. Trưởng thành không phải là quên đi quá khứ, mà là đối diện nó và bước tiếp một cách bình thản. Họ không còn là đôi uyên ương ngày nào, không còn những bộ ảnh cưới lộng lẫy, không còn những buổi lễ công khai ngọt ngào, nhưng họ vẫn là cha và mẹ của một đứa trẻ, và điều đó mãi là sợi dây kết nối mạnh mẽ nhất. Sân bay Thượng Hải hôm ấy đã chứng kiến một điều mà nhiều gia đình mong có, một khoảnh khắc đoàn tụ không vì tình yêu đôi lứa, mà vì tình yêu vô điều kiện dành cho con. Trong cuộc đời đầy biến động này, có lẽ đó mới là dạng hạnh phúc bền bỉ nhất. Sáng ngày 2 tháng 12, cánh phóng viên tại sân bay phố Đông Thượng Hải bất ngờ ghi lại hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng con trai Tưởng Tưởng xuất hiện trong khung cảnh khá thân mật. Mặc dù đã ly hôn từ năm 2021, việc cả hai cùng lộ diện công khai bên con trai hiếm khi xảy ra, lập tức khiến từ khóa liên quan leo thẳng lên top 3 hot search Weibo chỉ trong vòng 10 phút. Theo truyền thông tại hiện trường cho biết, Triệu Lệ Dĩnh diện áo khoác dáng dài màu be, đội mũ lưỡi chai đen, đeo khẩu trang kín nhưng vẫn khó che đi khí chất minh tinh. Phùng Thiệu Phong chọn trang phục giản dị, mũ len tối màu và đeo kính. Con trai Tưởng Tưởng ngồi trên vali trẻ em, liên tục được bố mẹ thay phiên chăm sóc. Điều gây chú ý là mặc dù không đi sát cạnh nhau, nhưng hai người nhiều lần trao đổi ngắn, phối hợp để trông con, tạo cảm giác hài hòa và thân thiện. Một nhân viên sân bay tiết lộ hai người xử lý mọi thứ khá tự nhiên, ưu tiên con trai lên hàng đầu, không hề có thái độ tránh mặt hoặc căng thẳng. Theo lịch trình chuyến bay nội địa trong buổi sáng, cộng đồng mạng suy đoán cả ba có thể bay đến Tam Á để tránh rét hoặc đến Hàng Châu Tô Châu để nghỉ dưỡng cuối tuần. Điểm chung của cả hai địa điểm đều phù hợp với du lịch gia đình và không quá xa Thượng Hải, nơi Phùng Thiệu Phong đang sinh sống cùng con trai. Các blogger giải trí phân tích rằng tình huống này giống các gia đình bình thường sau ly hôn, khi có thời gian rảnh, cả hai vẫn sẽ cùng đồng hành trong những hoạt động quan trọng của con. Phản ứng cộng đồng mạng: vì con mà trở thành gia đình ba người theo một cách khác. Weibo bùng nổ với hơn 380.000 bình luận chỉ trong 2 giờ. Tình bạn sau ly hôn là có thật, hai người trưởng thành, cư xử văn minh vì con trai, không cần tái hợp, chỉ cần cùng yêu thương Tưởng Tưởng là đủ. Nhiều cư dân mạng còn khen Triệu Lệ Dĩnh trông rạng rỡ hơn hẳn, trong khi Phùng Thiệu Phong được ca ngợi vì luôn ưu tiên thời gian cho con. Một chuyên gia tâm lý trẻ em tại Bắc Kinh cho biết việc bố mẹ duy trì tương tác tích cực sau khi ly hôn mang lại ảnh hưởng rất tốt cho tâm lý trẻ. Bé sẽ cảm nhận được sự an toàn, không bị ảnh hưởng bởi cảm xúc người lớn. Điều này được cho rằng chính là lý do Triệu Lệ Dĩnh từng nhiều lần nhấn mạnh, điều quan trọng nhất với tôi hiện tại là con trai. Liệu có khả năng tái hợp? Sohu Entertainment đưa ra quan điểm không nên thổi phồng sự kiện. Nhiều cặp vợ chồng trong showbiz vẫn duy trì mối quan hệ đồng phụ trách nuôi con sau ly hôn. Tuy nhiên, điều không thể phủ nhận là việc cùng du lịch gia đình là một tín hiệu hiếm hoi, thể hiện sự trưởng thành và lý trí của cả hai nghệ sĩ. Chuyến xuất hiện bất ngờ của Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong Tưởng Tưởng không chỉ khiến cộng đồng mạng dậy sóng mà còn cho thấy một hình ảnh đẹp của gia đình sau ly hôn, không còn là vợ chồng, nhưng vẫn là ba mẹ của cùng một đứa trẻ.